Già nghệ sĩ, dự đám cưới Linh Tý, con trai Linh Tâm và Cẩm Thu. Nghệ sĩ Linh Tâm, Cẩm Thu đã tổ chức tiệc cưới cho con trai Linh Tý tại nhà hàng Quốc Thanh. Tối ngày 11 tháng 1, đông đảo nghệ sĩ đã đến chúc mừng. Từ năm lên 4 tuổi, Linh Tý đã đắc show quay cải lương video đóng các vai khép con của nhiều ngôi sao sân khấu. Hiện nay, nghệ sĩ này đã trưởng thành và sau thời gian đi hát với nghệ danh Kỳ Minh Huy, anh chính thức lấy lại nghệ danh cũ Linh Tý. Nghệ sĩ Linh Tâm sau thời gian định cư tại Mỹ đã về tổ chức đám cưới cho con trai. Dù anh và nghệ sĩ Cẩm Thu đã ly dị, nhưng vẫn xem nhau như người thân để cùng lo cho hạnh phúc của con. Trong tiệc cưới này, rất nhiều đồng nghiệp đã bất ngờ biết nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh chính là người cha nuôi đỡ đầu, đặt tên cho Linh Tý. Ngày Cẩm Thu sanh, tôi và một người bạn thân là anh Quốc Thanh đã quyết định đặt tên cho con trai nuôi là Võ Vũ Linh Thanh, ghép tên tôi và tên người bạn thân lại thành tên của con chúng tôi. Đối với Linh Tý, là một đứa con trai hiếu thảo, biết chăm lo cho gia đình và rất say mê yêu nghề. Tôi hy vọng hạnh phúc này sẽ là động lực giúp cho Linh Tý phấn đấu nhiều hơn trên con đường nghệ thuật, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh kể lại. Nghệ sĩ Linh Tý và Bích Trâm trong tiệc cưới tối ngày 11 tháng 1 năm 2012. Nghệ sĩ Linh Tâm, Cẩm Thu, song ca bài Trai Tài Gái Sắc tặng con trai trong ngày cưới. Cả nhà cùng hát trong ngày cưới. Nghệ sĩ Phi Phụng, con gái của cố danh hài Phi Thoàng, đến chúc mừng đám cưới Linh Tý. Nhắc lại kỷ niệm đáng ghi nhớ nhất khi cả hai quen nhau và quyết định tiến đến hôn nhân, nghệ sĩ Linh Tý kể: lần đầu gặp là tại đám tang của cố nghệ sĩ Kim Ngọc. Hôm đó đông nghệ sĩ đến viếng, tôi đã đi cùng với mẹ tôi, nghệ sĩ Cẩm Thu. Và trong đám tang chúng tôi đã gặp Trâm. Trước đó tôi chưa kể biết Trâm, cũng như cô ấy chỉ biết tôi qua thông tin trên báo. Thế mà lại nên duyên, có lẽ má Kim Ngọc đã xe duyên cho chúng tôi. Còn diễn viên Bích Trâm cho biết, tiêu chí đầu tiên khi chúng tôi bắt đầu quen nhau chính là cùng chung một nghề nên có thể hỗ trợ cảm thông. Năm 2012, tôi sẽ thi vào ngành đạo diễn điện ảnh để thực hiện những ước mơ của tôi từ nhỏ. Đó là học đạo diễn và dàn dựng những bộ phim mình yêu thích. Diễn viên hài Gia Bảo và Cát Phượng chúc mừng hạnh phúc của Linh Tý. Diễn viên điện ảnh Trấn Cường và con trai đến chúc mừng đám cưới bạn đồng môn cùng đoàn Đồng Ấu Bạch Long năm xưa. Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh kể lại chuyện đặt tên cho Linh Tý. Nghệ sĩ Hữu Nghĩa đến chúc mừng đám cưới của Linh Tý, Bích Trâm. Nghệ sĩ Vũ Luân đến chúc mừng em út Linh Tý trong đoàn Đồng Ấu Bạch Long năm xưa. Linh Tý là em út. Nghệ sĩ Linh Tý vui mừng vì đám cưới có mặt hai người cha, Linh Tâm và Vũ Linh.